ra như này. Cái sơn thế này xử lý được không? Sẽ lít đấy. Được, không được mà. Chỉ cần gã. Cày này được đấy. Về xe thì bắt được. Chuẩn cái to hơn. Quay. Sơn lại nữa. Ơi, nó ra cái gì phải trắng. Dán vào. Dán cái phải sơn chứ. Lấy cái gì để kiếm được cái gì để có sự là dân nó ở trên nó sử dụng như bọn máy bay lên thẳng này đố thì cái mà không ở đấy thôi. Có máy bay dân dụng bây giờ nó mở cả máy từ bây giờ máy bay từ chuồn này là nó lên thẳng. Biết nó lên thẳng còn đường băng nó vẫn nằm ở khu vực cái máy bay thì bay ở lễ hội này là những máy bay mới không để ra một cái sự cố gì máy đang bay nó học phát ra chút rất là giản đâu vì đây nó ra môi trường luôn học thôi làm học trong những đô sau đó về đến giờ làm từ bây giờ mở cửa hàng bán giờ bán linh tinh giảm quá rồi vật tư nó quen. Thôi đi ạ.
แต่